Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Một ông sao sáng, hai ông sáng hơn. Đây là chương trình cung cấp tổng hợp kiến thức cho học sinh qua bộ câu hỏi trắc nghiệm. Và số đầu tiên chúng ta sẽ đến với bộ môn văn học và lịch sử. Chương trình do công ty CVM phối hợp và thực hiện. Và bây giờ chúng ta hãy đón chào người chơi đến từ đội chơi đầu tiên. Xin chào chị Mộng Thu Hồng. Chào chị MC, chào khán giả dễ thương. Chúc quý vị có một buổi tối vui vẻ, tươi trẻ và mát mẻ. Tôi đã sẵn sàng. Người chơi đã sẵn sàng, chúng ta bắt đầu. Câu hỏi số 1, Bên kia sông Đuống là tác phẩm của nhà thơ nào? A. Hoàng Cầm, B. Mộng Cầm, C. Hà Mật Tử, D. Chế Lan Viên. Bên kia sông Đuống là tác phẩm của Hoàng Cầm. Phương án A. Chính xác. Câu hỏi số 2, nhà văn Nguyễn Nhật Ánh sinh ra ở đâu? A. Làng Lá, B. Làng Kẻ Vẽ, C. Làng Cựu, D. Làng Đo Đo. Trong tác phẩm Bắt Biếc thì Nguyễn Nhật Ánh có nhắc đến làng Đo Đo. Và tôi nghĩ đây chính là quê hương của ông. Tôi chọn phương án D. Làng Đo Đo. Chính xác. Câu hỏi số 3, nhà thơ nào không phải nhà thơ của phong trào thơ mới? A. Huy Cận, B. Nguyễn Bính, C. Lưu Trọng Lư, D. Phan Châu Trinh. Phan Châu Trinh hiệu là Tây Hồ, sinh năm 1872. Ông là nhà văn, nhà thơ, nhà hoạt động cách mạng. Còn phong trào thơ mới diễn ra vào năm 30-45. Cho nên tôi nghĩ phương án D. Phan Châu Trinh. Vâng, câu hỏi số 4, tập nhật ký trong tù được viết ở đâu? A. Thiểm Tây, B. Hành Tây, C. Khoai Tây, D. Ở trong tù. Hành và khoai ấy hả? Bác Hồ bị chính quyền tưởng với thạch bắt giam tại Quảng Tây Trung Quốc, chứ không phải là Thiểm Tây. Hành và khoai thì chắc là chương trình đưa vào để trơn người chơi thôi. Cho nên là tốt hơn hết tôi xin chọn phương án D. Ở trong tù. Chính xác. Câu số 5, điền tiếp vào đoạn thơ sau. Đất nước đẹp vô cùng nhưng bác phải ra đi, cho tôi làm 3 chấm dưới thân tàu đưa tiện bác. Khi bờ bãi dần lui làng xóm khuất, bốn phía nhìn không bóng 1, 3 chấm. A. Thơ bờ đê, B. Sóng hàng cau, C. Thơ dòng sông, D. Sóng hàng tre. Bài thơ này là tôi biết nè. Phương án sóng hàng tre mới là phương án chính xác. Phương án D. Xuất sắc. Chúng ta tiếp tục câu hỏi số 6. Con gái của Phật Hoàng Trần Nhân Tông là ai? A. Ni sư Hương Tràng, B. Ni sư Hương Nghiêm, C. Ni sư Tĩnh Quang, D. Không đáp án nào đúng. Con gái của Phật Hoàng Trần Nhân Tông chính là Quyền Trân công chúa. Bà được gả cho vua Chế Mân để nối kết tình hữu nghị Chiêm Việt. Sau khi Chế Mân băng hà thì bà trở về Đại Việt. Và rồi một thời gian sau đó bà đi theo con đường giác ngộ của cha mình là Trúc Lâm Đại Sư, tổ thứ nhất của thiền phái Trúc Lâm. Ni sư ngụ trên am Ngọa Vân núi Yên Tử và lấy pháp hiệu là Ni sư Hương Tràng. Phương án A. Chính xác. Câu hỏi số 7. Sau này, khi đã đi xa, mỗi lần về thăm ngoại, tôi ngồi trên xe đò băng qua cầu Cẩm Lễ, mắt nôn nao ngóng về phía biển, hễ thấy hoa đỏ vẫy tay là biết đã tới nhà. Là câu văn trong tác phẩm nào của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh? A. Đi qua hoa cúc, B. Hạ đỏ, C. Trại hoa vàng, D. Hoa hồng xứ khác. Tôi đã đọc tác phẩm này rồi. Và chắc chắn tôi xin chọn phương án A. Đi qua hoa cúc. Chính xác. Câu số 8, điền vào chỗ trống câu ca dao sao. Trong đầm gì đẹp bằng 3 chấm, lá xanh bông trắng lại chen nhụy vàng. A. Sen, B. Súng, C. Mai, D. Đào. Đương nhiên là tôi xin chọn phương án A. Tại vì ai cũng biết câu ca dao là trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng lại chen nhụy vàng. Chính xác. Câu hỏi số 9, Ngã độc kim cương thiên biến linh, kỳ trung áo chỉ đa bất minh là hai câu thơ trong tác phẩm nào? A. Khóa hư lục, B. Truyền kỳ mạng lục, C. Đại Việt thư ký toàn thư, D. Việt Nam sử lược. Chúng ta không có bất kỳ sự trợ giúp nào ngoài phương án chuyển với đồng đội. Tôi xin chuyển. Vâng, tín hiệu trợ giúp từ đồng đội. Trời ơi, ở trỏng mà nóng cả ruột. Dạ, em xin chào chị MC, chào khán giả dễ thương. Chúc quý vị có một buổi tối vui vẻ, tươi trẻ và mát mẻ. Em đã sẵn sàng. Chào chị Thu Hương, tôi xin đọc lại câu hỏi số 9. Ngã độc kim cương thiên biến linh, kỳ trung áo chỉ đa bất minh là hai câu thơ trong tác phẩm nào? A. Khóa hư lục, B. Truyền kỳ mạng lục, C. Đại Việt sử ký toàn thư, D. Việt Nam sử lược. Trời ơi, máu vô mà quất câu khó dữ. Thôi tôi chọn đại nha. A. Khóa hư lục. Thật là may mắn, chính xác. Khóa hư lục là tác phẩm đặc sắc của Trần Thái Tông, làm sau khi truyền ngôi xuất gia tu thiền, nghiên cứu đạo Phật.
Khóa Hư Lục là một bộ sách quan trọng và xưa nhất mà chúng ta còn giữ được. Và Trần Thái Tông không chỉ là một nhà tu hành đắc đạo, lại là một nhà triết học sâu sắc và một thi sĩ trữ tình giàu dạt. Câu hỏi số 10. Lý Công Uẩn lên ngôi vào năm nào? A. 1006, B. 1007, C. 1008, D. 1009. Lý Công Uẩn lên ngôi vào 1009. Phương án D. Chính xác. Câu hỏi số 11. Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước tại bến cảng Nhà Rồng. Bến cảng Nhà Rồng là ở đâu? A. Hà Nội, B. Huế, C. Thành phố Hồ Chí Minh, D. Cần Thơ. Chắc chắn là bến cảng Nhà Rồng là ở Thành phố Hồ Chí Minh rồi. Phương án sơ. Chính xác. Câu số 12. Phạm Tiến Duật là ai? A. Một bác sĩ, B. Một nhà thơ, C. Một diễn viên múa, D. Một tay đua công thức 1. Tay đua công thức 1 á hả? Tôi xin chọn phương án một nhà thơ, B. Bạn thuộc bài thơ không? Có thể tặng cho khán giả được không ạ? Dạ, tôi xin tặng cho khán giả một bài thơ của Phạm Tiến Duật là Tiểu Đậu xe không kính. Xe không kính không phải vì xe không có kính. Bông giật bông rung kính dở đi rầu. Ung dung buồn lái ta ngầu. Nhìn đất, nhìn trời, nhìn thẳng. Nhìn thấy gió vào xoa mắt đắng. Nhìn thấy con đường chạy thẳng vào tim. Thấy sao trời và đột ngột cánh chim. Như xa như ùa vào buồn lái. Không có kính. Thì có bụi. Bụi phun tóc trắng như người già. Chưa cần rửa phì phèo châm điếu thuốc. Nhìn nhau mặt lắm cười ha ha. Em xin hết. Đọc nữa hết giờ. Sao chị MC cười vậy? Dạ vâng, không có gì ạ. Chúng ta tiếp tục nào. Câu hỏi số 13. Truyện Kiều của Đại Thi Hào Nguyễn Du gồm bao nhiêu câu? A. 3254 câu, B. 3245 câu, C. 3542 câu và D. 3524 câu. Thâu tiêu rồi. Cái này em không biết. Tại hai bả kéo em đi thi chứ. Này không phải sở trường của em. Em mơ gì? Vậy hậu quả đó trời. Thâu tôi xin chuyển. Cuối cùng cũng được thi. Biết chắc là chị Thu Hương sẽ không trù lâu. Dạ, em xin gửi lời chào đến quý vị khán giả. Chúc quý vị một buổi tối vui vẻ, tươi trẻ và mát mẻ. Em đã sẵn sàng. Dạ vâng, xin chào chị Mộng Thu Đủ. Ấy giá là chữ hè. Từ những ba chị em, ba mẹ đặt ba cái tên khác nhau. Thu Hồng, Thu Hương, Thu Đủ. Thôi, từ nay em xin lấy nickname là Thu Ngọc. Dạ, Thu Ngọc đã sẵn sàng. Xin chương trình tiếp tục. Dạ vâng, chị Thu Ngọc, tôi xin đọc lại câu hỏi số 13. Truyện Kiều của Đại Thi Hào Nguyễn Du gồm bao nhiêu câu? A. 3254 câu, B. 3245 câu, C. 3542 câu và D. 3524 câu. Truyện Kiều của Đại Thi Hào Nguyễn Du có thầy 3254 câu thơ lục bát. Phương án A. Chính xác. Câu hỏi số 14. Tác giả bài thơ sau là người quê ở đâu? Sống trên đá không chê đá gập ghềnh, sống trong thung không chê thung nghèo đói, sống như sông như suối lên thác xuống ghềnh, không lo cực nhọc. Người đồng mình thô sơ da thịt, chẳng mấy ai nhỏ bé đâu con. A. Bắc Giang, B. Hà Giang, C. Lạng Sơn, D. Cao Bằng. Đây là bài thơ Nói với con trong chương trình văn học lớp 9 của tác giả Y Phương, và ông chính là người của quê hương Trung Khánh, tỉnh Cao Bằng. Phương án D. Chính xác. Câu hỏi số 15. Đây là câu nói của nhân vật nào? Văn chương không cần đến một người thợ khéo tay làm theo một vài kiểu mẫu đưa cho. Văn chương chỉ dung nạp những người biết đào sâu, biết tìm tòi, khơi những nguồn chưa ai khơi và sáng tạo những gì chưa có. A. Xuân tóc đỏ, B. Anh Pha, C. Hộ, D. Bà Chúa Tuyết. Bà Chúa Tuyết chắc không phải rồi. Xuân tóc đỏ thì lẩu cả lắm, làm sao mà triết lý được như vậy. Anh Phá thì tôi chưa đọc, nhưng mà suy luận đơn giản thì chỉ có Hồ là nhà văn thôi. Cho nên tôi xin chọn phương án Hồ.
Chính xác, câu hỏi số 16. Nhà thơ Trần Ngọc Hưởng đã viết 4 câu thơ sau cho thi sĩ nào? Cổ thi người đọc bên lều cỏ, vượt mấy trăm năm vọng tiếng về. Đâu khúc tiêu dao lay bổng nguyệt, mảnh lòng hiền sĩ dặm đường quê. A. Phan Bội Châu, B. Nguyễn Bính, C. Cao Bá Quát, D. Nguyễn Khuyến. Đối với câu hỏi này thì tôi xin chọn phương án D. Nguyễn Khuyến. Câu hỏi số 17. Nhân Hứng cũng dựa toan cất bút nghĩ ra lại thẹn với ông đào là câu thơ trong bài thơ nào của nhà thơ Nguyễn Khuyến? Thu điếu, thu vịnh, thu ẩm, thu. Tại sao MC lại đọc gấp vậy? Vâng, tôi xin chọn phương án B. Thu vịnh. Đây là 2 câu thơ trong bài thơ Thu Vịnh của chùm thơ Thu Nguyễn Khuyến. Câu hỏi số 19. Tên hiệu ỷ lan mà vua Lý Thánh Tông ban cho cô gái Hương Thổ Lỗi để kỷ niệm buổi đầu gặp gỡ có nghĩa là gì? A. Tựa vào gốc lan. B. Ngửi đóa hoa lan. C. Cô gái hái lan. D. Tất cả đều đúng. Đáp án A. Ỷ lan tức là dựa vào gốc lan. Vâng, rất là xuất sắc. Đây là câu hỏi cuối cùng trong chương trình ngày hôm nay và đội chơi nhận được một phần quà là chuyến du lịch xuyên Việt trong 1 tháng. Xin chúc mừng đội chơi. Dạ, em xin đại diện 3 chị em cảm ơn chương trình rất là nhiều. Dạ, em xin cảm ơn. Dạ, kính thưa quý vị, chương trình 1 ông sao sáng 2 ông sáng hơn do công ty CVM phối hợp và thực hiện hôm nay là kết thúc. Xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại ở tập 2.